2026. Tây Ban Nha rút túi khoản tiền thưởng KCZ xù 50 triệu đô la Mỹ. Thế nhưng khoan hãy vội khui xanh ăn mừng, bởi luật thuế Mỹ vốn khét tiếng là không chừa một ai. Có phải vì Tây Ban Nha và FIFA đã cắt hình của Trump không? Tôi không nghĩ là Trump xấu tính như thế. Nhưng trước khi trở thành tổng thống thì Trump đã là tỷ phú. Triệu phú rồi cơ mà. Bảo sao cứ cái gì liên quan đến tiền thì đầu của Trump nhảy số, còn nhanh hơn cả điệu nhảy ăn mừng quen thuộc của ông. Có thể là do dòng tiền này được tạo ra từ một sự kiện trên đất Mỹ. Các tân vương bóng đá thế giới đang đứng trước nguy cơ bị cơ quan thuế vụ Mỹ EAS xén mất tới 30% để đóng thuế liên bang vàng. Thông tin này khiến chính các nghị sĩ Mỹ cũng phải lắc đầu ngao ngán vì mức thuế quá chát dành cho tân vương Cap. Mà đừng quên cái cách mà Trump kiếm tiền từ World Cup, và Trump đã dạy cho cả thế giới biết như thế nào là một tỷ phú triệu phú nhé. Làm kinh tế đẳng cấp như Trump. Nước Mỹ không hề vô địch trên sân cỏ nhưng họ thắng ở một trận đấu khác, đã dạy FIFA cách kiếm tiền ngay cả khi trái bóng đứng im. Đầu tiên là giá vé 3 tỷ chê gấp hơn 3 lần Qatar 2026, 930 triệu. Một con số không tưởng. Lần đầu tiên trong lịch sử World Cup, các trận đấu xuất hiện 2 quãng nghỉ Hiras, nghỉ tiếp nước. Tiếng là cho cầu thủ chống nóng, nhưng thực chất là dưới góc nhìn kinh tế Mỹ, đó là 180 giây thời lượng vàng. Trái bóng dừng lăn là lập tức quảng cáo chen trần, âm nhạc nổi lên, bình luận chen vào rơi khỏi màn hình dù chỉ 1 giây. Trong trận chung kết, một show kiểu Super Bowl kéo dài tới 27 phút. Madonna, Shakira, Ronaldo, Ronaldinho, BTS, Justin Bieber. Trận bóng trở thành show diễn cho cả hội chị em, vẫn nhầm va với ính nhau không cơ hội kể cả ngáp. Thiên tài của công nghiệp giải trí Mỹ đó, biến thời gian chết thành thời lượng vàng. Biến một trận bóng đá thành một đại nhạc hội, biến người không mê bóng đá thành khán giả, và khán giả thành doanh thu Mỹ hóa kể từ đây, và nhìn Infantino FIFA hoan hỉ thế cơ mà. Ngài Trump chỉ va FIFA qua thẻ đỏ Balogan, chứ chưa cần sút quả bóng nào. Và ông chỉ cần cho FIFA thấy khung thành lớn nhất của World Cup đôi khi không có lưới. Đó là cái ví tiền. Mạng xã hội mấy hôm nay đang rôm rả vụ FIFA hay bênh phía Tây Ban Nha vô tình, hoặc là cố ý chỉnh sửa xóa hình ảnh ngài Trump ra khỏi bức ảnh nâng cúp ăn mừng. Cõi mạng thì đang troll nhau rầm rộ. Thôi xong rồi, cắt ảnh của Tổng thống à? Chuyến này không phải thuế 30% nữa đâu. Ngài áp cho 100% thuế quan đánh thẳng vào nông sản hay là cà, chua xin, thì nó mới khóc tiếng Tây Ban Nha. Tất nhiên đó là câu chuyện vui của cư dân mạng, nhưng nó phản ánh một thực tế. World Cup từ đây đã chính thức bị Mỹ hóa. Một mô hình giải trí thương mại siêu lợi nhuận, và bất kỳ giải đấu nào trong tương lai cũng sẽ phải học tập. Mỹ có thể thuế 30% tiền thưởng World Cup, chưa kịp chạm đến 50 triệu đô. Tiền thưởng trước tiền thưởng trước vô địch Cup, thì đội tuyển Tây Ban đau liên quan đến chuyện thuế má. Theo luật thuế của Mỹ, các khoản thanh toán cho vận động viên nước ngoài không cư trú thường phải chịu thuế khấu trừ liên bang 30%, trừ khi mức này được giảm theo một hiệp định thuế hoặc các trường hợp ngoại lệ khác. Như vậy thì Sở Thuế vụ của Mỹ có thể hốc 15 triệu đô. Tây Ban Nha chỉ cầm về 35 triệu đô. Cái cảm giác này nó có khác gì một cầu thủ vừa tung cú sút xa cháy lưới, đang ăn mừng cuồng nhiệt thì trọng tài thổi Việt vị, vừa nhận lương khủng 50 triệu đô la thì tinh tinh thông báo tài khoản bị cắn mất ngay 30%, tương đương 15 triệu đô la Mỹ. Bốc hơi trong một nốt nhạc giới, góc nhìn, phân tích thể thao và pháp lý tài chính. Đây thực sự là một hiệp vụ thứ 3 căng thẳng nhất giải đấu bình thường trên chính trường Mỹ 2, Đảng, Cộng Hòa và Dân chủ tranh cãi gay gắt như là The Bee thành Manorit. Thế nhưng trước cú xoạc ví 30% giáng xuống đầu nhà vô địch Tây Ban Nha, cả hai phe bỗng dưng đồng lòng lên tiếng đòi lại công bằng. Nghị sĩ Tim Best Đảng Cộng Hòa phẫn nộ thốt lên, tôi nghĩ đó là một vụ chấn lột, và ngán ngẩm kêu gọi chúng ta cần phải có một hệ thống thuế tốt hơn. Nghị sĩ Jonathan Jackson, Đảng Dân Chủ thì lên tiếng bênh vực đánh thép. Điều này là sai trái, và nó làm nổi bật một vấn đề lớn hơn. Những người lao động đang làm việc không nên phải trả 30% thu nhập của họ cho tiền thuế. Thật kinh ngạc, thật cay đắng. Đâu chỉ riêng nhà vô địch Tây Ban Nha bị soi thưởng vô địch trong tổng quỹ tiền thưởng 871 triệu đô la của World Cup 2026, thì bất kỳ đội tuyển nào đặt chân đến Mỹ, dù bị loại từ vòng gửi xe, xách vali về nước sớm, hễ nhận tiền lót tay là đều bị IAS ghé thăm hỏi thuế. Nước Mỹ có thể không nâng cúp trên sân cỏ, nhưng họ thắng tuyệt đối ở trận đấu thương mại. Cư dân mạng lập tức bùng nổ tranh cãi.
tính sơ sơ 871 triệu đô với 30%, thì Mỹ đã đút túi 261 triệu đô rồi. Ngon quá rồi còn gì. Vừa được tiếng lại vừa được miếng, chưa kể khoản giá vé bán đắt gấp 3 lần so với Cup 2022. Người ta hỏi, ủa tưởng đăng cai World Cup là phải miễn thuế với ưu đãi thị thực nữa chứ. Người thì lo xa, thế rồi về Tây Ban Nha có bị tính thuế thêm lượt nữa không? Người lại phán chuẩn chỉnh luật nó, thế kiếm tiền trên đất người ta thì người ta thu thôi. Bằng nghệ thuật làm kinh tế thượng thường, ngài Trump và giới tài phiệt Mỹ đã dạy cho FIFA một bài học biến thời gian chết thành thời lượng vàng, biến một trận bóng đá thành siêu đại nhạc hội và biến chiếc cúp vàng World Cup thành mỏ vàng doanh thu. Nhìn nụ cười hoan hỉ của chủ tịch FIFA Gianni Infantino là đủ hiểu cái sức mạnh thao túng của đồng đô la Mỹ nó lớn như thế nào. Ông Hoa khi nói trận đấu có 90 phút chính thức, 30 phút hiệp phụ. Nhưng với Cup Up 2026, hiệp đấu định đoạt giá trị lại nằm ở cái màn quyết toán thuế. Dù số tiền thưởng có vời đi đôi chút, nhưng cúp vàng vẫn là của La Rosa và tên tuổi của họ đã được khắc vào lịch sử bóng đá thế giới. Cảm ơn Tây Ban Nha vì chức vô địch tuyệt vời trên thảm cỏ và cảm ơn nước Mỹ vì đã cho thế giới thưởng thức một show diễn 3 tỷ đô vô tiền khoáng hậu. Nhưng Mỹ húp hơi đẫm đấy. Lần sau thôi chả ai dám đến Mỹ làm cái gì nữa. Hết nhại lại điệu nhảy của Trump lại đến chuyện cắt hình. Sau khi Chủ tịch FIFA Infantino và Tổng thống Donald Trump trao xong những tấm huy chương vàng, theo kịch bản thông thường, các quan chức sẽ lùi về cánh gà. Nhưng không, nước Mỹ là nhà của ngài Trump và vị Tổng thống quyết định đứng hiên ngang ngay chính giữa khung hình để chuẩn bị ké một tấm ảnh lịch sử cùng với Tân Vương Thế Giới. Đứng chung khung hình với Tổng thống Mỹ thì cũng ách lắm đấy. Nhưng khổ nỗi là cái cúp vàng thì chỉ có một mà vị trí trung tâm thì siêu chật chội. Trong lúc các cầu thủ Tây Ban Nha đang nhốn nháo, sắp xếp đội hình chuẩn bị cho khoảnh khắc bấm máy ngàn vàng tiền vệ kiến thiết Rodri bằng nhãn quan chiến thuật đỉnh cao. Rodri phát hiện ngài Tổng thống đang cản góc máy. Một chút nề hà. Anh chàng tiến đến vỗ vai mời nhẹ ngài trăm bước lùi ra rìa cho anh em tạo dáng gàn to thật sự. Chưa dừng lại ở đó, khi nhạc YMCA nổi lên, Mikel Merino lập tức nhảy ngay cái điệu lắc người thương hiệu của ông Trump ngay trước mặt chính chủ. Được đà thì ngài Tổng thống quẩy luôn cùng Merino, tạo nên cái màn song tấu viral khắp cõi mạng. Đến lượt gấu trúc Boas lên nhận huy chương, cũng tranh thủ thì thầm to nhỏ với Tổng thống. Cứ tưởng dặn dò chiến thuật gì. Hóa giải gas, tiết lộ là ông Trump chỉ tranh thủ xin vé đi xem sự kiện quyền Anh của streamer AI. Đúng là ở đâu có show diễn, ở đó có ngài Tổng thống. Nhiều người nói kệ đi bạn, tại người vui quá thôi. Năm nay Tây Ban Nha mạnh thật chưa biết năm 2003 không có khi bị loại thì sao. Một tài khoản khác thì lại để ý đến khoảnh khắc Rory mời ông Trump dịch sang một bên để đội bóng chụp ảnh. Quên Merino đi sao không nghĩ đến việc Rory đẩy anh ta ra để nâng cúp lên nhỉ? Ha ha. Trong khi đó một bình luận khác thì lại liên hệ màn ăn mừng của Merino với thành tích ở cấp câu lạc bộ. Điệu nhảy của nhà vô địch World Cup, đó cũng chính là điệu nhảy mà Mikel Merino đã thực hiện khi giành chức vô địch ngoại hạng Anh. FIFA khẳng định 104 trận đấu tại World Cup 2026 đều minh bạch, thế là toàn các thánh phán ăn dưa bở rồi quý vị ơi. Chuyện là sau khi Ai Cập thua cay đắng 2-3 trước Argentina, huấn luyện viên Hossam Hassan cay cú phán luôn một câu xanh dởn. FIFA thiên vị họ muốn Messi ở lại. Chưa dừng lại ở đó thì anh bảy Cristiano Ronaldo chẳng biết vô tình hay cố ý lướt Instagram, lại thả tim ngay vào cái bài viết tố FIFA tham nhũng. Hay cú nhấp tay dạo của CR7 làm cõi mạng bùng nổ. Thuyết âm mưu mọc lên như nấm sau mưa. Đứng trước tâm bão FIFA tung, luôn dàn Avenger chống tiêu cực gồm FBI, Intop Liên Hợp Quốc cho đến Hiệp hội Cá cược Quốc tế vào cuộc soi từng chân rết. Sau khi quét sạch dữ liệu của cả 104 trận đấu tại World Cup 2026, trưởng ban trọng tài Pelui Colina và FIFA chốt hạ lại một câu đánh thép. 104 trận đấu hoàn toàn sạch sẽ, minh bạch, không dàn xếp, không cá cực bất thường và thế là hết drama. Cú đã có chủ. Thuyết âm mưu chính thức quay xe và các thánh phán thì xin mời cất poster vào góc. Ở thời điểm này, FIFA đã đưa ra câu trả lời rõ ràng nhất của mình. Còn người hâm mộ, mỗi người sẽ có một góc nhìn riêng. Bởi trong bóng đá đôi khi kết quả đã kết thúc từ lâu. Nhưng những cuộc tranh luận thì chẳng bao giờ chịu thổi còi mãn cuộc.